Good evening, Robert. Let's start our class together. All right, so let's go. Let's go, Robert. So here we are studying 12,000 words together. And this is the book of 12,000 words. And this is our first unit. We need to review before we learn no lessons. Anxious. The first word today is anxious. Anxious, anxious. All right, this is the first word. When we are feeling anxious, we will feel worried, a little bit sad, and a little bit nervous. That is anxious. All right, so there's the adjective of anxious. Anxious means you are feeling worried and nervous. Cảm thấy vừa lo mà vừa lo này mà vừa bồn chồn trong lòng thì người ta sẽ dùng từ là anxious, anxious, alright, anxious, anxiety, đây là danh từ và là cái sự lo lắng bồn chồn, sự lo lắng bồn chồn. Alright, Robert, what makes you feel anxious? What makes you feel anxious? Before an exam, before you sit an exam, what makes you feel anxious, Robert? Can you show me your idea, please? Let's go, Robert. You can start to talk about how your mother talks to you, how your family talks to you to make you feel so anxious. So what makes you feel so anxious before you sit an exam, Robert? Uh, After I have an exam, my mother and my teachers will ask me about my point at an exam, and I feel very anxious about my point of my exam. Yeah, yes, point of the exam. Don't say the point in the exam, okay? And if you feel anxious, if you feel anxious, how is your body language? Body language, body language. If you feel anxious, how is your body language, Robert? If you feel anxious, can you show me your body language? How do you move? How do you move your hands? Do you keep walking around and around, or you just stand still? So how is your body language when you feel anxious, Robert? Please. Um, I will walk around my house to feel better. Yeah, you said that you will walk around your house to feel better. So what about your hand? What about your hand? Okay, do you do anything with your hands when you're anxious? For some people, okay, they are gonna hold a pen in their hand and they're gonna click the pen. They're gonna click the pen for 1,000 times because they feel anxious. So when you click the pen like this, I have a pen, I don't have a pen here. When you click the pen, it means you are feeling anxious. So what about you, Robert? Do you click the pen when you feel so anxious? Mm, Yes, I do, and I will do it. Uh, You say that yes, you do, and you will do it. You will do it. When you say you will do it, you should show me more. You will do it. When will you do it? And where will you do it? And what will you do? You should be detailed in your answers. So here, show me, Robert. What will you do when you feel anxious? And try to describe this situation, Robert. Let's go. I will uh I will click the pen. I will click pens when I feel anxious when I feel anxious for me, because uh my mom has asked me about my point of my exam. Yes, your mom has asked you about your polls, your exams polls. We can say exams polls. My polls of exams, no, my exams polls. All right. Khi tôi cảm thấy lo lắng bồn chồn, tôi sẽ tôi sẽ nhấn gọi là tôi sẽ
những cái nút mà của của cái cây bút, thì mình hay nhấn nhấn bút ấy. Thì nhấn bút, cái hành động nhấn nó gọi là click trong tiếng Anh. Như vậy khi tôi cảm thấy lo lắng bồn chồn, tôi thường có xu hướng phải nhấn nút của bút. Như vậy thường có xu hướng không phải là xu hướng TikTok hay là xu hướng kia, mà mình thường có cái hướng làm cái gì, thường xu hướng làm gì đó, hoặc là thường có hướng hoặc là làm cái gì đó, thì có một cái hành động rất hay được gọi là tend to do something, tend to action verb in English, or tend to. Như vậy khi tôi cảm thấy bồn chồn và lo lắng, tôi thường có xu hướng nhấn, tôi thường có xu hướng nhấn bút. How do you say this in English, Robert? So When I feel anxious, I will click pens. yeah, so right, you will flick the pens. Hoặc là tôi sẽ gọi là tôi sẽ ngậm cái cái đầu tôi sẽ ngậm tôi sẽ ngậm cái gọi là cái đầu của cái bút, alright. Đầu bút, mình đang có cái đầu của cái bút là top of cái gì đó, hoặc là the bottom of cái gì đó. Như vậy cái đầu của cái bút là cái ngòi bút, ok. Còn cái gọi là cái cái điểm kết thúc của cây bút, ok, được gọi là cái bottom của cái pen. Như vậy tôi thường sẽ ngậm tôi thường sẽ ngậm đầu, tôi thường sẽ ngậm cái đuôi bút. Đuôi được gọi là bottom, hoặc là cái điểm kết thúc top được gọi là cái đầu, hoặc là cái đỉnh. Và tôi thường sẽ ngậm cái đầu bút, hoặc là tôi thường sẽ ngậm cái đuôi bút khi mà tôi cảm thấy lo lắng và bồn chồn. English please, Robert. I when I feel anxious, I I tend to Yes, now you are going to use the word suck. Mình làm cái gì đó. You can use the word suck in English. Alright, tôi thường ngậm cái đuôi của cây bút khi tôi cảm thấy lo lắng bồn chồn. Và đây là cách mà tôi mà tôi làm cho bản thân của tôi bình tĩnh, làm cho bản thân của mình bình tĩnh là calm somebody down. You calm yourself down. She calms herself down, for example. So yeah, show me the case, Robert. You have okay the first action verb click plans, but here I need to ask you which part do you click? Do you click the top of the pen, or do you click the the bottom of the pen? And when you feel so anxious, or when you feel worried and nervous, what will you do with the pen? Show me the case, please, Robert. What will you do with the pen when you feel so anxious? I will click click pens and Yes, and look at uh top of the pens for to to make me to calm me down. To calm myself down. If you talk about you, we have a scripture like this. There's okay, calm somebody down. Calm somebody down. We shouldn't say calm myself down, right? Calm somebody down. So I will click. I will suck something. Don't say suck at, Robert. Don't say suck at. You say suck something. I will suck the bottom of the pen because okay, I feel so nervous. Please remember you suck something. Here I suck the bottom of the pen because I feel so nervous. I feel so nervous. So what can you tell me something about your teacher? If your teacher steps inside the classroom, what is the first thing that your teacher does, Robert? If your teacher steps inside the classroom, what is the first thing that your teacher does, Robert, please? When my teacher step to the class, my teacher will ask
my classmates uh, to go to the bar and do exercise. Very good. But here you say step two or step inside. Step inside. Yes, that's the step inside, all right? And your teacher will call your friend's name. Do you remember the word call? You call somebody on the phone or you call somebody by a name. I call you by a name and your name is Robert. So I can say that I call you Robert. I don't call you Richard. All right, so you're anxious, anxious. Khi mình cảm thấy lo lắng, nếu bạn cảm thấy lo lắng bồn chồn, điều này có nghĩa là bạn sẽ đối mặt với một cái gì đó trong cuộc sống. How do you say đối mặt với những English, Robert? Đối mặt với Face with. face. No, we don't use with for face. You face something. A face something, B face something. Don't say face with. So do you have another word, Robert? Do you have another word? Another word in In, or cold work or field work. Alright. Như vậy khi bạn khi bạn cảm thấy lo lắng bồn chồn, điều này có nghĩa là nếu bạn cảm thấy lo lắng bồn chồn, điều này có nghĩa là bạn sẽ đối mặt với một cái gì đó trong cuộc sống. English please, Robert. when you feel anxious. Like, when you feel anxious. Yes. Điều này có nghĩa là bạn sẽ đối mặt với một cái gì đó trong cuộc sống. How do you put this in English, Robert? This thing mean like this Staying this mean you will encounter with. Robert, you say that this thing, men, look at this, look at this. This thing, is this a singular noun or a plural noun? Singular noun được gọi là danh từ số ít, plural noun được gọi là danh từ số nhiều. Vậy this thing là danh từ số ít hay danh từ số nhiều? Và động từ phải chia như thế nào với danh từ? Và khi nói mình phải be careful with the subject and verb agreement. Vậy điều này có nghĩa là this thing means, hoặc là mình dùng cái từ người ta hay dùng là gọi là it means cái gì đó trong tiếng Anh. It means, it doesn't mean. Men, okay, we have a few word forms for men. First, okay, men is an action verb. Men là động từ, nó có nghĩa là men is an adjective in English. It means ích kỷ, alright. So here we have ích kỷ as an adjective and as an action verb có nghĩa là. Alright, so here let's go. So, do you like going traveling, Robert? Do you like to go traveling? Yes, I do because Yeah. And do you often feel anxious before you go traveling, Robert? no, I don't because my mom my mom and my father will do everything about my information. Uh, Mm. Oh, you're gonna say that your father and your mom will do everything about your information. We don't understand this sentence, Robert. When you talk about traveling, right? When you talk about traveling, you try to think of the word like suitcase or a luggage. And here we have the action verb, which is pack, pack. Pack, đóng gói, okay, đóng or đóng gói. This is the meaning of this word pack. You were gonna pack the suitcase đóng hành lý, or you were gonna pack your bag, được gọi là đóng cái ba lô thôi. Okay, vào hành lý, đóng hành lý, pack, okay, a suitcase or pack a bag. We have the word like pack suitcase, pack luggage, or people are gonna say that pack suitcase, pack a suitcase. Or we can say that I don't have a suitcase. I don't have, okay, any kind of suitcases. I just have a bag. So you can say pack a bag. Đóng, gọi là đóng vali. Vali, hành lý lớn, thì người ta sử dụng cái từ là suitcase hoặc là luggage. Luggage là danh từ không đếm được, suitcase là đếm được.
Còn mà mình đang dùng từ bag được gọi là tôi có cái giỏ, tôi chả có cái vali, cái hành lý cái gì cả. So here we are talking about traveling. So who helps you to pack your bag, and what will you put inside your bag when you prepare your suitcase to go traveling, Robert? My mother will help me to pack my suitcase, and I will put uh, my clothes. My clothes. Uh, Yes, and you will put your clothes where? Where do you put your clothes? I will put my clothes in my suitcase. Yeah, and how many sets of clothes do you bring? How many sets of clothes do you bring? Do you bring how many sets of clothes do you put inside the bag? When you I, say your mother will put okay the clothes inside your bag, you should be okay. You should tell us the number of the sets of clothes, the numbers. Okay, the numbers of sets of clothes. How many sets of clothes will you bring with you? Sets of clothes, like how many trousers or how many jeans or how many shorts, right? So how many sets of clothes did you bring with you, Robert? I will bring three trousers, two shorts, and five t-shirts for me. Very good. Yeah, very nice. All right. And here, before you go traveling, what should you bring with you, Robert? Before you go traveling, what should you prepare for yourself, and what should you bring, Robert? Please. I will prepare my paper of my information. No, that is called my personal information. Sorry, information here. My personal information paperwork. Do you know the word paperwork? Can you translate paperwork into Vietnamese for me, please, Robert? What does it mean, paperwork? Giấy tờ. Very good. So personal information paperwork. What kind of paperwork will you bring with you, Robert? I will bring my passport and my Do you remember the word for căn cước công dân? What is the word? Identity card. All people will call it like identification card. So this is what you need to bring, okay, to go traveling. All right, so here, and if you want to go traveling, you need to reserve uh you need to reserve a public transport ticket. What kind of public transport will you choose to go traveling, Robert? Public transport. mm, I will choose uh I will choose the bus The to bus. Very good. And if you want to travel by bus, what should you do in advance? What should you do in advance? We have the word step up and in advance. We don't say in advance. What should you do in advance if you want to travel by bus, Robert? I will order the ticket to traveling by bus. Yes, very good. You will order a ticket. We only use order when you want to order food. It's like you go to the shop, dining store. Do you know the dining store, Robert? Dining store. You don't know dining store? Wow. We don't have much money to eat or to dine at the restaurant. So we will choose a dining store. And dining store means one, right? So here I can't eat at the restaurant because it's so expensive for me. I can afford to eat at restaurant, and I will choose a dining store to dine with my family. We have about dine, I N I N, dine.
Dine, dine. Dine means eat, or dine means have meals. So where would you dine if you go traveling, Robert? Where would you dine if you go traveling? I Yes. would try uh I would try to eat dining at the the restaurant. You said that you would try dining, right? Try dining, or try to dine, or try what? Can you repeat your sentence, Robert? Because I cannot hear you. Let's go, Robert. I would try to dine at the restaurant with my family. Yes, Robert, please be careful. We have okay, we have the word like dine and dine, dine. Can you repeat dine? Died, Yes, no, don't say died. If you say died, that is the past verb of die. Die, it means you don't live on earth anymore. You already died. Die, D-I-E. No, this is dying. N, dying, dying. Can you repeat? dine, Yes, dying, dying. Đánh cái n để âm n luôn. Không thôi nó sẽ nghe ra cái từ chết chóc. Ở đây chỉ là có nghĩa là ăn uống thôi. Dine, dine. Robert, please. dine, Yes, dine, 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 dine. dine, Yes, có n phía sau nha. N mới là đúng nha. Dine, dine, dine. dine. Very good, right. So here we have the word dine, and we have the word like this, affordable. When something is affordable, it means you can afford to pay for it. Affordable. It means you can afford to pay for it. Instead of saying I can afford to do something or I can't afford to do something. Mình có khả năng chi trả, can afford, không có khả năng chi trả, can't afford. Affordable có nghĩa là có thể chi trả được, hoặc là giá cả phải chăng, giá cả phải chăng, có thể chi trả được. Cái từ able, cái đuôi able này nè, là cái đuôi mà nó làm tắt á, nó biến cái từ này thành tính từ. Affordable có nghĩa là có thể chi trả được, mà đây là sử dụng như là một tính từ chứ không phải là hành động. Alright. Như vậy mình có thể nói rằng là okay, trước khi tôi đi du lịch tôi sẽ đặt trước vé vé phương tiện phương tiện công cộng. How do you say this in English? Trước khi tôi đi du lịch, tôi sẽ đặt trước cái vé xe buýt. Ok, tôi chọn xe buýt như là một cái phương tiện công cộng. How do you put this in English, Robert? Before I traveling, I will Robert, uh, you said that before traveling. You cannot use verbing like this. If you use verbing, you should have like is are. I am studying. I don't say I study. So here, trước khi tôi đi du lịch, after go, we'll have an action like this. After go, you are going to use verbing. Like go traveling, go swimming. Khi mình ra lệnh á, còn cách ra lệnh ngồi xuống, ok, sit down. Còn cách ra lệnh là bạn đi tìm việc đi, go look for a job. Như vậy sau nếu mà mình ra lệnh đi làm cái gì đó đi, thì khi mình kêu người ta đi làm cái gì đó đi, đằng sau từ đi người ta sẽ chọn cái động từ như vậy. Ok, verb infinitive, infinitive verb, sorry, infinitive verb. Đây, khi ra lệnh thì go sẽ cộng từ tiếp cho động từ. Còn nói là sau go mà làm cái gì đó bình thường thôi chứ không phải là ra lệnh. Đi bơi, go swimming. Đi bơi đi, go swim. Alright. Đi học, okay, go to school. Đi làm, go to work. Đi làm đi, go work. Something like this. Như vậy khi mà ra lệnh thì nó sẽ hơi khác khác xíu hơn. Đây mình đang dùng bình thường là go traveling, go swimming. Đơn giản là tôi đi bơi, tôi đi du lịch, go traveling. Phải nhớ cái cụm từ. Không phải đơn thuần mà muốn dùng verb in là verb in ha. Muốn dùng verb in phải có am is are để diễn tả là mình đang làm cái gì đó. Còn bình thường mình nói bình thường đừng dùng verb in, tại vì dùng verb in nhá, phải là đang xảy ra, phải có cái từ bây giờ đang xảy ra mới dùng được am is are verb in. Còn dùng bình thường verb in đứng mà không có am is are là sai ngữ pháp, right? So here and here, so the question here is
Before you travel by bus, what should you buy, Robert? Before you travel by bus, what should you buy, Robert, please? Before I travel by bus, I must buy the ticket to travel by bus. Yes, right. You said that you must buy a ticket. And how do you purchase a ticket, Robert? How do you purchase a ticket? I will purchase the ticket by my by cash. I understand that you will purchase a ticket in cash. All right, all right. So, but here I'm not asking about the payment method. Không phải là mình đang hỏi về cái payment method. Payment method để được gọi là hình thức thanh toán, đúng không? Hình thức thanh toán, hình thức thanh toán thì mình đang gọi là payment method. I'm not asking about payment method. I'm asking about. I am asking about the way for you to book, the way for you to reserve a ticket, gọi là mình đặt cái vé, đặt vé ở cái reserve or book in English. We have the word book or we have the word reserve. Okay, so here it's not about payment method. Payment method by cash, by credit card, for example. You pay something, okay, by cash. I understand, but here it's not about payment method. So here, Robert, before you go traveling, you say that you want to go by bus. So before you go traveling, what should you do to buy a ticket? Please try to use reserve or book or in advance in your sentence. Let's go, Robert. Before travel by bus, I must buy a ticket. Yeah, you must buy a ticket. Before you buy a ticket, what should you do? Lots of people will buy a ticket at the bus station. Lots of people will buy a ticket at the bus station. So what should you do to buy a ticket in advance? Let's go, Robert. I should buy a ticket at oh, I should buy a ticket on the website of the bus station. Yes, all right. And please try to use the word reserve in your sentence. So here, I need you to show me, okay, this action word reserve and in advance in your sentence. Show me the sentence with reserve and in advance, Robert. So I will buy a ticket no, in no, don't use buy. Don't use buy in your sentence. I need you to use this action verb reserve. Do you understand the word reserve? Reserve. If I want to go to the movies, I need to reserve a movie ticket. It means that um, I must log into the website of the cinema, and I have to choose my favorite movie 2 hours in advance of the movie broadcasting, and I have to pay for the movie ticket 2 hours in advance. So we have to buy something in advance because lots of people will come to the cinema to buy tickets. And the tickets, okay, and we will not be able to get the tickets in hand because the cinema will run out of tickets. So we'll have to book a ticket in advance on the website of the cinema. And after that, we just need to go to the cinema to get a ticket. So that is the word reserve, đặt trước. Như vậy ở đây tôi cần đặt cái vé xe buýt trước, tại vì rất nhiều người sẽ mua vé xe buýt tại trạm xe buýt. Tôi cần đặt vé xe buýt ở trên website. How do you say this in English, Robert? I need to reserve put, pu- the bus ticket on website. Yes, I need to reserve a bus ticket on the website. Nếu tôi không đặt cái vé xe buýt ở trên mạng trước, nếu tôi không đặt cái vé xe buýt ở trên mạng trước, cái trạm xe buýt sẽ hết vé. English please, Robert. If I don't reserve the bus
ticket on the website, the bus ticket will run out. Very good. The bus ticket will run out. Okay. I'm running out. Okay, the cinema is running out of movie tickets. The bus station is running out of the bus tickets. You use the word like the bus tickets will run out. The no, the bus the bus tickets will be sold out. We use run out for people or for places. The cinema runs out of something. I run out of money, which means I don't have any money. I don't have any money on me, okay, for example. So I can say that I run out of money. I don't have any money on me. But if I say that if I talk about the bus ticket or if I talk about things, I should say that the bus ticket is sold out. Is sold out. We use run out for people. People run out of something or a place runs out of something, but we use sold out for not in English. So here to be sold out có nghĩa là hết hết ok bán hết không còn nữa. This is for things. And here we use the word run out of for people, run out of, or they can say that to be out of, something like this. This is for people. Cái ai đó hết cái gì đó tôi hết tiền hoặc là một cái nơi nào đó hết bán cái hết cái gì đó là run out of cái gì đó ở phía sau. Please be careful. Very good. And here, Robert, if you want to see a doctor because you are feeling sick, what should you do in advance, Robert? If you want to see a doctor because you are feeling sick, what should you do in advance? Let's go, Robert. Show me the case. If I want to see the doctor, I will reserve the I will reserve the meeting of the doctor on the website of the hospital to see the doctor. Very good. I must reserve the hospital, reserve the doctors on the website. You cannot reserve a person, Robert. You can say you shouldn't use reserve a person. You cannot say that I want to meet my mother, so I will reserve my mother. No, we don't use reserve for people. We should use the word make an appointment for people. Do you remember make an appointment, Robert? Yes. Yes, right? We use book. We use reserve for things, okay? These two words are for things. Please look at this one. Book and reserve are for things. We use the word make an appointment for people. Make an appointment. Make an appointment, all right, for people. Make an appointment for people. I make an appointment with my mother because she is so busy with her business. She doesn't have time to meet me. So I have to call my mother to make an appointment. And that is so crazy. So, Robert, show me what should you do to see a doctor? Let's go, Robert. If I want to see the doctor, I make an appointment with the doctor on the website of the hospital to, Very, to see the doctor. very good, right? And then we have the word worry as a verb, as a verb. I can say that something makes somebody worried. And worrying is an adjective or a verb in English. Worrying is used for thing, and worried is also an adjective which is used for people. So here là the same. Let's go. Worry. Đây là một cái động từ nha. Nó sang như là một cái động từ luôn. Và worrying thì nghĩa thứ nhất của nó là tính từ ờ, dùng cho vật hoặc là dùng cho sự vật sự việc. Còn worrying nghĩa thứ hai của nó là động từ tên minh là mình đang làm cho ai đó cảm thấy lo lắng. Rồi bắt đầu ha. Ok, tôi cần thể hiện tốt trong cái công việc của tôi và cái sự và và cái và cái
và cái sự và cái việc thực hiện này, và cái việc thực hiện công việc, và cái việc thực hiện này làm cho tôi cảm thấy lo lắng. Mình đang có cái từ được gọi là thực hiện trong tiếng, đang nói về work trong tiếng học studying, thì mình đang có từ thực hiện. Nếu mà là artist thì nó có nghĩa là biểu diễn, nếu mà là con người bình thường thì chỉ có đơn giản là thực hiện mà thôi. Nếu mà là artist thì performance có nghĩa là buổi biểu diễn, còn người bình thường normal people thì performance it means okay, sự thực hiện hoặc là sự triển khai một cái công việc gì đấy, sự thực hiện, sự triển khai. So let's go Robert. Tôi cần bạn thực hiện tốt, ok, thực hiện tốt cái công việc của bạn Ờ, trong tối nay. How do you put this in English, Robert? Tôi cần bạn thực hiện tốt công việc của bạn. Let's go Robert. Need you to uh, work on Tôi cần bạn thực hiện tốt công việc của bạn. How do you say thực hiện tốt công việc của bạn? Tôi cần bạn thực hiện tốt công việc của bạn. English please. Thực hiện cái gì đó, perform something. After perform, you just need to put an on. Tôi cần bạn thực hiện tốt công việc của bạn. English please, Robert. I need you to perform good your work. No. Thực hiện là động từ hay là danh từ? Đúng không? Thực hiện là động hay là danh? Khi mình xài trong câu mà mình đang có cái cảm xúc mà trong câu nó đã có sự hành động, thì cái cảm xúc đó nó phải thanh ly. Tôi chạy rất là nhanh. I run very quickly. I don't say I run very quick. No, I run very quickly. Vậy khi mà mình nói đến cái hành động mà trong câu nó có cảm xúc thì phải là động từ hành động, cảm xúc phải thêm ly chứ. Như vậy tôi cần bạn thực hiện tốt công việc của bạn. How do you say this in English? Thực hiện công việc tốt. Việt Nam bạn thực hiện tốt công việc của bạn. Tôi cần bạn thực hiện công việc tốt. How do you say this in English? I need you to perform well your work. Perform well your work or perform your work well. Which one, Robert? Perform your work well. Very good. I need you to perform your work well. Cái sự thực hiện một khi bạn thực hiện công việc của bạn, bạn cần thực hiện công việc của bạn một cách nghiêm túc. English please, Robert. How do you say this in English? Khi bạn thực hiện công việc của bạn, bạn cần thực hiện nó một cách nghiêm túc. I need you to put this in English. When you perform your work, you need to perform it seriously. You need to perform it seriously. You need to perform it seriously. Uh, awful, awful. Do you like drinking coffee, Robert? Do you like drinking coffee? No, I don't. So what kind of beverage do you choose for yourself when you go out with friends? Beverage. Do you remember the word beverage? Beverage, kinds of drinks, for example, all kinds of drinks. Beverage, the same as the drinks in English. So, instead of using the word drink, I use the word beverage. Beverage. What kind of beverage? Which beverage would you choose for yourself if you go out with your friends, Robert? When I go outside with my friend, I will choose uh, bạc xỉu to drink. Very good. Bác sĩ, okay, that is a typical name of coffee in Vietnam. A typical name, nó là một cái tên đặc trưng. Okay, so you don't need to translate bác sĩ into English. So you will choose bác sĩ to drink. And why do you like this kind of beverage? And Robert, please answer me by using this word in your sentence. Why do you choose this beverage when you hang out with your friends, Robert? Uh, I bạc xỉu to drink outside with my friends because uh, because it is delicious and a few sweet in the coffee. Yes, you say that
Bạc xỉu is very tasty. And you said something about a few what in your coffee. Can you repeat, Robert? You said something about okay about the coffee. What is inside your coffee, Robert? Please. Uh, in the coffee has milk and some uh, No, you shouldn't say that in the coffee has. That is Vietnamese. That is not English. Whenever you want to say ở trong, okay, ở trong cái này nó có. Việt Nam hay dùng cái từ được gọi là ở trong cái này nó có ha. Việt Nam chuyên gia. Ở trong cái chỗ này. Rồi có, đây là tiếng Việt ha. Lúc nào mà thấy Việt Nam mở miệng ra ở trong có thì phải nhớ là in hoặc là at cái nơi nào đó. Sau đó phải nói dùng từ là there is hoặc là there are trong tiếng Anh liền. Alright. Còn mà muốn dùng từ have và has chỉ có dùng cho con vật hoặc là đồ vật làm chủ, có nghĩa là chủ ngữ phải có một cái chủ, cái tên của động vật, con vật, con người, sau đó mới dùng được từ have và has của động vật. Alright, so here, what is inside? What is inside box cell that makes you feel so good about this kind of beverage? And Robert, don't use the word delicious and don't use the word delicious because this word is such a basic one. Try to use the word like delectable, delectable bằng nghĩa với delicious, delectable, hoặc là bây giờ nâng cấp lên chữ scrumptious, và cái gì đó để làm cho người ta phải chảy nước miếng. Thì ở đây chảy nước miếng có từ rất là ngay, đây là chảy nước miếng, mà đây là tính từ ha, tôi gọi là mouth water, mouth water, mouth water. Còn yeah, làm cho ai đó bị cái gì đấy thì hãy nhớ đến bốn từ gọi là make somebody do something. Alright, so here let's go, Robert. Show me the case. Bạc xỉu là một cái thức uống cái rất là ngon. How do you say this in English? Thức uống. Hãy nhớ dùng từ cho chuẩn nhé. Từ hay là beverage. Còn drink là cái danh từ mà ai cũng dùng được hết. Beverage. Beverage. E-E, beverage. Bạc xỉu là một cái thức uống rất là ngon. Mỗi khi tôi đi ngang qua cái tiệm cà phê, ok. Một khi tôi đi ngang qua tiệm cà phê, tôi nhìn thấy cái thực đơn, ok, cái thực đơn thức uống, ok, cái thực đơn làm cho tôi chảy nước miếng, ví dụ là như thế. Như vậy ở đây tôi bạc xỉu là một cái thức uống rất ngon. How do you say this in English, Robert? so, uh, is a beverage. Uh, Bạc xỉu là một cái thức uống rất ngon. How do you put this in English? And please ask yourself when to put the adjective and where to locate the noun in English. An adjective with a noun. An adjective will stand before a noun, or an adjective will stand after a noun. You should ask yourself this question. Bác sĩ là một cái thức uống rất ngon. Don't use delicious. Try to use delectable or scrumptious. Let's go, Robert. Bác sĩ là một cái thức uống rất ngon. English, please, Robert. Bạc xỉu is a delectable beverage. Yes. Alright, mỗi khi tôi đi ngang qua cái tiệm cà phê, tôi đều nhìn, tôi đều, tôi đều, tôi đều liếc sơ qua cái cái thực đơn, liếc sơ qua, nhìn sơ qua, liếc sơ qua, glance at, or you can say that have have a quick look at something. Mỗi khi tôi đi ngang qua cái tiệm cà phê, tôi đều lướt sơ qua cái thực đơn thức uống. English, please, Robert. Uh, Yes, how do you put this in English? Mỗi khi tôi đi ngang qua tiệm cà phê, đi ngang qua, how do you say this in English? when I You don't remember đi ngang qua, walk across, walk across, walk across. Có nghĩa là giống như đi qua đường ấy. Thì người ta sẽ gọi là I will cross the street. Cross the street, nói về đi qua đường thì gọi là cross the street in English. Đây là băng qua đường, băng qua đường và băng hà luôn, chết luôn ha. Cái gì đi ngang qua mà không biết nữa là go past, past cái gì đó, hoặc là pass, ok, pass by cái gì đó, hoặc là walk past, pass the exam, past. Alright, Robert.
Mỗi khi tôi đi ngang qua cái tiệm cà phê, alright, tôi luôn luôn liếc sơ qua cái menu, cái thực đơn thức uống. English please Robert. Or when I go past a, a coffee shop, I always I always glance at the menu of the coffee store. Yes, you said that you will glance at okay the menu of the coffee store. The menu of the coffee store, very good. And here, what does this menu make you feel? I need you to use the word mouth watering. Mouth watering. So how does the menu make you feel? Let's go, Robert. How does the menu make you feel? Please try to use the word mouth watering in this case. Let's Uh, go. I glanced at the menu at the coffee shop. Uh, the beverage I that I'm mouth-watering is baksu. You say that the beverage, don't say rage. This is not AGE. This is age in English. Beverage. The beverage makes me what? Mouth watering is an adjective. Mouth watering từ và chảy nước miếng nhưng mà không phải là hành động, mà nó là danh từ trong tiếng Anh. So show me the feeling that you have when you walk past the coffee shop. Let's go, Robert. So Go past the coffee shop. Uh, I always glance at the menu of the coffee store and the beverage that I oh, that make me mouth-watering is baksu. very good, right? Very good. You say that the beverage that makes me mouth watering is basil. So here, this is your sentence. You say the beverage that makes me mouth watering is basil. What is the main subject, the main action verb, and the main object in this sentence, Robert? Show me the main subjects, main action verbs, and main objects in your sentence. Show me the main sub, the main ob, and the main action verbs in your sentence. The main subject in the sentence is I. The main action in the sentence is go past. No, your sentence here is okay, the beverage. You say that the beverage that makes me okay, mouth watering, that makes me mouth watering is basil, right? So show me, look at this sentence and please show me the main, the main subject, the main action verb, and the main object. Where is the main subject, Robert? The main subject is Is what? the beverage. Very good, the beverage. And the main action verb, where's the main action verb, Robert? Main action verb is makes. No, that is the mà sentence. Cái cấu trúc mà nó lồng vô đó là cấu trúc của mà. Bây giờ nó tắt cái từ ngữ chính này. Sau đó nó có chữ mà. Sau chữ mà thì thường nó sẽ có động từ riêng của từ mà và từ ngữ riêng của mà, đúng không? Là mà nó lồng vô ở giữa như thế này. Đây mà nó lồng vô ở giữa. Và cái động từ chính ở phía sau và cái vị ngữ chính ở phía sau. Như vậy bây giờ mình nhìn vô thì mình thấy cái khúc nào của từ mà. Show me the mà part. Where's my phrase? Where's my sentence? Robert, where's my sentence? Makes me mouth watering is Makes me mouth watering is. Are you sure? Show me the my sentence.
Khi nhìn vào cái cấu trúc của từ mà, cái câu mà có từ mà thì mình phải tách cái câu đó ra. Làm sao tách ra? Nhìn vào từ mà, ok, tách từ mà ra. Khi tách từ mà ra, sau khi tách mà ra thì sẽ tìm được cái chủ ngữ chính, cái động từ chính và cái vị ngữ chính. Vì vậy đây là cái câu của mình vừa mới đặt là the beverage that makes me mouth watering is bạc sữa. So here, trong câu này khúc nào là của từ mà? Đọc cái câu của từ mà là như Robert. Show me the ma sentence. Hmm. That makes me mouth watering. Chủ ngữ chính rồi, bây giờ bỏ cái makes, ok, that makes me mouth watering ra ha. Bây giờ thử bỏ cái này ra. Đây, đây là cái màu đỏ này. Bây giờ mình delete nó. I delete, okay, this kind of part. Eliminate this kind of part thì mình thấy được cái chủ động vậy không? Where is the main sentence? Show me the main sentence, Robert. The beverage is bạc xỉu. Very good. Như vậy khi mà xài cấu trúc của từ mà để kiểm chứng, ok, để double check thì mình bỏ khúc mà ra. Nếu mà có đầy đủ chủ động vậy thì câu của mình vừa lặp là đúng, còn thiếu là sai. Okay, so what does basil consist of? Consist of. There's the, okay, the third word that we need to learn today. What does basil consist of? What does basil consist? What does basil consist? Consist được gọi là bao gồm trong tiếng Anh. Bao gồm thì mình đang có cái từ được gọi là consist. This is the word consist, Robert, consist. So here, consist. Consist, mình có cái từ bao gồm nha. Nghĩa của nó là bao gồm nhưng mà làm như vậy là thiếu. Nó phải có một cái cộng với phía sau, là consist of, nó là đúng. So what does basil consist, Robert? Can you answer the question? Uh, the bạc xỉu consists coffee, milk, and sugar. Yeah, basil consists of coffee, okay, milk, coffee and milk and sugar. Alright, so here, bạc xỉu là cái món, bạc xỉu là thức uống ưa thích của tôi, và nó có cái vị rất là ngon. Vị, do you remember the word vị in English? Vị, vị, The huh? taste Taste, very good. Nếm, okay, that is also taste in English. So bạc xỉu là thức uống ưa thích của tôi. Ưa thích, do you remember the word ưa thích in English? of Xỉu, huh? Favor, favorite, but don't use the word favorite. Try to use the word preferred. Preferred mà dùng như là một cái tính từ ở đây. Ví dụ như my favorite cái gì đó đúng không? My favorite cộng với danh từ ở phía sau. Hoặc là my preferred, my, ok, my preferred cộng cho danh từ ở phía sau. Đây là cái thức ăn, thức uống hoặc thức hoặc cái gì đó, thức dùng nó rất là hay. Nhưng mà cái thức uống ưa thích của tôi là bạc xỉu và nó có vị rất là ngon. How do you say this in English, Robert? That's preferred. rồi, cực điện luôn. Hello, bây giờ teacher cấp điện rồi nè. Bây giờ phải quay lại để cho em tin. Đây là 14